này người ơi, vươn cao vươn cao, đem ánh sáng hân hoan lên trời, rọi vào đời cho ta kinh cầu yêu thương. Nụ cười tươi trên môi em thơ là tiếng hát hân hoan cho đời, và về đây cho nhau nụ cười đường lại. Về đây em, về đây em, về đây cùng hát trên sông nước này, chờ lòng người trở về quê hương, chờ hồn người vào dòng suối mát, chờ thật thà vào lòng dối trá, và nhạt hoa xin tạ chút ơn hạnh phúc khi đã gặp nhau. Cảm ơn quý vị vừa thưởng thức phần cuối của tuyệt phẩm Về đây nghe em, nhạc và lời của Trần Quang Lộc. Chiều nay thứ sáu 24 tháng 9 năm 2022, 7:40 đêm. Thank you and goodbye.